Trần Phàm, Chủ tịch Tập đoàn Sơn Hải. Trần Hải, Chủ tịch Tập đoàn Trần Thị. Ba, con đã bảo ba mặc đồ tử tế hơn rồi, sao ba vẫn ăn mặc như ở quê vậy? Chuyện của ba, con đừng quản. Ba nói con nghe này, mới lập được cái công ty nhỏ, đã vanh váo lên rồi phải không? Chuyện lớn như đính hôn mà cũng không nói cho ba biết. Trong mắt con còn có ba nữa không? Ba, chuyện của bản thân con có thể tự quyết định. Thôi được rồi, con đã chuẩn bị đồ vest cho ba rồi, ba mau vào phòng thay đi. Ba tự đi được. Alo. Gì cơ? Được, tôi sẽ đến ngay. Ba vào phòng thay đồ trước đi. Con phải đến công ty giải quyết chút việc, lát nữa con sẽ quay lại. Phải rồi ba. Ba thay đồ xong, nhất định phải ở yên trong phòng, đừng đi lung tung nhé. Họ hàng bên Yến hơi khó tính, chúng ta đừng để thất lễ. Sợ người nông thôn thất lễ sao? Ba nói cho con biết, lễ nghi ở quê còn lớn hơn ở thành phố nhiều. Thôi được rồi ba, ba cứ nghe lời con là được rồi. Vậy con đi trước đây. Vội vàng hấp tấp, giống ai vậy không biết. Biết thế thì ba đã không để Tiểu Vũ tài trợ cho cái công ty rách nát của con. Tiểu Vũ, cô trước hết hãy sắp xếp một đơn hàng trị giá 10 tỷ cho Liễu gia ở Hải Đô, sau đó hãy thăng chức cho em rể của Liễu Yến lên làm tổng phụ trách chi nhánh Hải Đô của tập đoàn. Món quà tôi bảo cô chuẩn bị đã chuẩn bị xong hết chưa? Yến. Cô bé, cô cẩn thận chút. Cô không sao chứ? Ông chủ, những thứ ông bảo tôi lấy đều ở đây cả rồi. Cô vất vả rồi. Phải rồi ông chủ, tổng phụ trách dự án ở Hải Đô của Bảo Cách Lệ, Trường Lỗi, Từ Linh, tổng giám đốc tập đoàn khoa học kỹ thuật Thiên Hải, cùng với tổng giám đốc của vận chuyển Hải Đô, Tiền Sâm. Ba người họ nghe tin ông đến Hải Đô, nhờ tôi hỏi thử liệu có thể cho họ một cơ hội đến thăm ông một chút không. Họ đều là đối tác lâu năm rồi, tôi cũng không thể quá vô tình được. Cứ nói với họ tin tức tôi đến tham dự tiệc đính hôn. Được rồi, cô đợi đã. Sửa soạn lại đi, trông ra thể thống gì nữa. Được. Trời ơi, cô gái này sẽ không bị hại rồi đó chứ? Mới cách đây bao lâu lại hại thêm một người nữa? Chúng ta sẽ không gặp phải loại người xấu như trong phim đó chứ? Vợ ơi, con trai đã lớn rồi, sắp kết hôn rồi. Căn biệt thự trị giá 300 triệu mà em để lại cho Tiểu Hải ở Thanh Thủy Loan, và cả cái này nữa, chiếc vòng ngọc gia truyền của nhà mình, anh đều sẽ thay em tặng cho con dâu. Linh hồn em trên trời cũng có thể an nghỉ rồi. Đến đây. Làm gì đấy? Đồ khốn. Tôi lấy mạng ông. Giữ chặt hắn lại cho tôi. Đừng nhúc nhích. Các người là ai vậy, hả? Ông có biết hôm nay tôi sắp đính hôn với Trần Tổng của tập đoàn Trần Thị không hả, lão già nhà ông? Ông dám sỉ nhục sự trong sạch của tôi sao? Tôi lấy mạng ông. Kéo hắn ra. Dậy. Xuống đi. Cô là Liễu Yến. Đúng là một lão phế vật. Bây giờ mới nhớ ra sao? Liễu Yến, cô hiểu lầm rồi, hiểu lầm. Ý ông là tôi lấy sự trong sạch của mình ra để sỉ nhục ông sao hả? Đồ khốn nạn nhà ông. Khốn nạn gì cơ? Cô nói gì vậy? Buông tôi ra, hôm nay không ai cứu được ông đâu. Tôi sẽ khiến ông phải trả giá cho những việc ông đã làm. Dừng tay. Tôi là cha của Trần Hải. Nực cười. Ông nói cái tên nhà quê này là chồng tôi sao?
Tấm ảnh này liên quan gì đến chồng cô ấy? Mở mắt nói dối trắng trợn. Tôi không có nói dối, bịt miệng hắn lại cho tôi. Tôi thực sự là cha của Tiểu Hải. Chồng tôi là chủ tịch của công ty niêm yết. Có rất nhiều người muốn bám víu vào anh ấy. Loại người như ông cũng muốn leo lên bám víu lấy anh ấy sao? Tôi khinh. Alo chồng ơi, Yên Yến, tiệc đính hôn sắp bắt đầu rồi. Em đã chuẩn bị xong chưa? Anh đang ở công ty giải quyết công việc. Anh sẽ về ngay, chồng ơi. Anh mau đến đây. Em, sao vậy Yên Yến? Em bị người ta sỉ nhục. Cái gì, Yên Yến? Em đừng sợ, anh đến ngay đây. Kéo hắn lên phòng khách tầng thượng cho tôi. Lão già khốn kiếp. Tôi sẽ khiến ông sống không bằng mất mạng. Bố. Yên Yến, đi thôi, chúng ta cùng nhau đến phòng tiệc. Hắn là ai? Ngày đại hỷ mà làm ra cái bộ dạng này, thật là xui xẻo. Bố, con bị hắn sỉ nhục. Cái gì? Cái gì cơ? Sao có thể? Hắn lợi dụng lúc con nghỉ trưa xông vào phòng sỉ nhục con. Ăn gan hùm mật gấu rồi sao? Dám sỉ nhục con gái tôi, dám sỉ nhục em gái tôi. Ông không có con cái sao? Sao ông có thể làm ra chuyện còn không bằng cầm thú như vậy? Cái đồ thối tha, nên đánh mất mạng hắn ngay lập tức. Giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà ở Thanh Thủy Loan. Thanh Thủy Loan? Cái gì? Không ngờ cái lão già nhà ông không chỉ là một tên khốn nạn, mà còn là một kẻ ăn bám. Căn nhà này là ông cướp được từ người phụ nữ kia phải không? Đó là của tôi. Trên này viết rõ ràng chủ sở hữu là Triệu Vân Tịch. Ông có phải là Triệu Vân Tịch không? Đó là Vân Tịch để lại cho tôi. Ý ông là một phú bà, vì muốn bao nuôi cái đồ phế vật nhà quê như ông, đã tặng cho ông một căn biệt thự trị giá hàng trăm triệu, đúng không? Ông coi chúng tôi là kẻ ngốc hả? Liễu Yến, đồ khốn. Tôi muốn xem ông còn lấy thứ gì nữa. Đập đi. Đúng, đập đi. Đập đi, đập nó đi. Đập đi. Lão già, tôi muốn khiến ông vạn kiếp bất phục. Đừng. Tôi lấy mạng cô. Ông lấy mạng ai cơ chứ? Kẻ đáng mất mạng là ông mới đúng. Giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà đất là do ông xé, vòng ngọc cũng là do ông đập. Không liên quan gì đến chúng tôi cả. Tôi có thể chứng minh. Chúng tôi đều có thể làm chứng. Gia đình nhỏ bé, tầm nhìn hạn hẹp, rắn chuột cùng một ổ, cùng hô vào làm bậy, lòng dạ rắn rết, đảo lộn trắng đen, ngu xuẩn, độc ác ngu dốt. Người phụ nữ như cô hoàn toàn không xứng với Tiểu Hải. Yên Yến, vẫn còn một tấm ảnh kia. Lão già này không chỉ được phú bà bao nuôi, mà còn dùng tiền của bà ta đi bao nuôi người phụ nữ khác. Quả nhiên là một tên súc sinh, chỉ biết dùng nửa thân dưới để suy nghĩ. Đây là tấm ảnh duy nhất của tôi và Vân Tịch. Trả ảnh lại cho tôi. Có vợ rồi mà còn làm ra chuyện thất đức như cầm thú, thật đáng đời. Tất cả những chuyện cô làm hôm nay tôi đều có thể bỏ qua hết. Ông không có tư cách để bỏ qua. Trả lại cho ông hả? Được thôi. Quỳ xuống, bò đến cầu xin tôi. Ngồi dậy.
quỳ cho đàng hoàng. Tôi phải lấy mạng cô. Trần tổng đến. The film was translated and narrated by M Media. Yên Yến, em không sao chứ? Chồng ơi, cuối cùng anh cũng đến rồi. Con rể tốt của mẹ. Con phải đòi lại công bằng cho Yên Yến đấy. Tên khốn đó, hắn đã sỉ nhục Yên Yến. Cái gì? Em thật sự bị. Con rể, con sẽ không vì chuyện này mà ghét bỏ Yên Yến nhà chúng ta chứ. Con bé cũng vô tội mà. Chồng ơi, sao lại thế được? Trần Hải con không phải là kẻ bạc tình bạc nghĩa. Con và Yên Yến yêu nhau từ đại học cho đến bây giờ. Sao con có thể vì chuyện như thế này mà bỏ rơi cô ấy chứ? Hơn nữa, cô ấy mới là nạn nhân. Anh chỉ hận lúc em cần anh nhất, anh lại không thể xuất hiện kịp thời để bảo vệ em. Mẹ, tên khốn đó đang ở đâu? Con muốn tự tay phế hắn ta. Chính là hắn ta. Chồng ơi, anh phải đòi lại công bằng cho em. Hắn ta bị làm sao thế này? Chồng ơi, anh không biết đâu. Tên khốn này đã xông vào phòng em một cách thô bạo. Sau khi làm nhục em xong, hắn ta còn nhất quyết không chịu nhận tội. Em tức quá nên đã dạy dỗ hắn ta một chút. Chuyện này không trách Yến Yến được, chỉ trách tên khốn này thôi. Hắn ta chó cùng rất dậu. Hắn ta dám ra tay đánh Yến Yến. Chúng tôi thấy vậy gấp quá nên đã lấy chai rượu đập vào đầu hắn ta. Con rể, chúng ta sẽ không đập. Mất mạng hắn rồi chứ. Tên khốn đáng mất mạng này. Mẹ, Yên Yến, hai người cứ yên tâm. Đây là phòng vệ chính đáng, mọi chuyện cứ để con lo liệu. Tuy nhiên, con lại mong hắn ta chưa mất mạng. Nếu hắn ta mất mạng rồi thì lại quá dễ dàng cho hắn. Mọi người có thấy bố tôi đâu không? Bố sao? Mẹ anh mất sớm khi còn trẻ. Là bố anh một mình đã nuôi nấng anh khôn lớn trong bao vất vả. Ông ấy vẫn luôn sống ở nông thôn, tư tưởng khá bảo thủ. Hôm nay mọi người, nếu ai mà đem chuyện này truyền đến tai bố tôi thì đó chính là chạm vào giới hạn của Trần Hải tôi. Đến lúc đó đừng trách tôi trở mặt vô tình. Trần tổng, anh cứ yên tâm đi. Cho dù có đánh mất mạng tôi cũng không bao giờ thốt ra nửa lời. Đúng vậy, chúng tôi đều là bạn thân của Yến Yến. Chắc chắn không thể làm ra chuyện làm tổn hại danh tiếng của cô ấy. Yến Yến là cháu gái ruột của tôi. Cả gia đình chúng tôi cũng chắc chắn sẽ giữ bí mật. The film was translated and narrated by M Media. Đúng rồi Yến Yến, bố anh nói đã chuẩn bị cho em một món quà lớn là của mẹ anh để lại cho con dâu tương lai của bà ấy. Cái gì? Yến Yến, em nghĩ nhiều rồi. Bố mẹ anh đều là người bình thường, làm sao có thể lấy ra món quà đắt giá như tang vật được chứ? Không, họ đã cho anh những điều tốt nhất rồi. Yến Yến, em tốt như vậy, bố anh gặp em nhất định sẽ rất quý em. Đúng rồi, con rể. Ông thông gia bây giờ đang ở đâu? Có cần
chúng ta lái xe đến đón ông ấy qua đây không? Không cần đâu, bố con đang ở ngay trong khách sạn này, chắc là mệt quá nên ngủ rồi. Ở phòng nào vậy? Mọi người đều đã đến rồi, bố mẹ còn chưa gặp. Mặt ông thông ra nữa. Chồng ơi, tóc em không bị rối chứ? Lần đầu gặp bố chồng, em muốn để lại ấn tượng tốt cho ông ấy. Em rất đẹp, bố anh gặp em nhất định sẽ rất vui. Mẹ, bố con ở ngay, phòng 888. Sao có thể như vậy được? Sao vậy Yến Yến? Không, không có gì. Tránh ra. Bỏ chân ra. Cái này. Người trong ảnh đâu? Con rể. Con tìm tên xúc sinh này làm gì vậy? Bố. Xúc sinh. Các người giấu người đó ở đâu rồi? Đưa ông ấy ra đây cho tôi. Được. Các người không nói đúng không? Tôi tự tìm. Đừng gọi. The film was translated and narrated by M Media. Bố. Tiểu Hải. Bố. Chính các người đã đánh bị thương cánh tay của ông ấy. Không, chúng tôi không có. Chính các người đã đập nát chiếc vòng ngọc của ông ấy, xé nát ảnh của ông ấy. Không phải. Các người đã sỉ nhục ông ấy đủ điều, lại còn đánh ông ấy bất tỉnh nhân sự dưới đất. Chúng tôi. Các người thật sự quá to gan. Các người ăn của tôi, tiêu tiền của tôi, ở nhà của tôi, bây giờ lại còn đánh cha tôi bất tỉnh nhân sự dưới đất. Được lắm. Những lời sỉ nhục đủ điều mà các người dành cho ông ấy, tôi sẽ bắt các người phải trả lại gấp trăm lần. Trần Hải, tôi mới là người bị hại. Ông ấy là cha anh thì sao chứ? Ông ấy đã sỉ nhục tôi, lại còn dám bịa đặt. Cha tôi tuyệt đối không phải là người như vậy. Nhanh lên, đưa cha tôi đến bệnh viện, kiểm tra toàn diện cho ông ấy. Không được đi. Không được đi. Liễu Yến, cô làm gì vậy? Chuyện ngày hôm nay, trước khi chưa nói rõ ràng, không ai được phép rời đi. Tôi biết. Mẹ anh mất sớm, là cha anh một mình khổ cực nuôi dưỡng anh lớn lên. Anh biết ơn ông ấy, tôi cũng kính trọng ông ấy. Nhưng hôm nay người bị tổn thương, người bị sỉ nhục rõ ràng là tôi. Cha anh đã phạm tội. Ông ấy chính là một tên khốn nạn. Tôi thừa nhận, tôi đã đánh ông ấy, quả thật là lỗi của tôi. Nhưng chuyện ông ấy sỉ nhục tôi, chẳng lẽ cứ thế cho qua sao? Đúng vậy đó Tiểu Hải. Chúng tôi đều biết cậu là một đứa trẻ lương thiện, nhưng mọi chuyện đều phải nói đến lẽ phải. Cậu không thể vì sự hiếu thảo mù quáng của mình mà bao che cho cha mình được. Yến Yến là con gái tôi nuôi dưỡng nó từ nhỏ đến lớn. Nó là người như thế nào, lẽ nào tôi lại không rõ? Từ nhỏ đến lớn, đứa trẻ Yến Yến này chưa từng nói một lời dối trá nào. Còn cậu hôm nay lại thiên vị cha mình đến mức này. Cậu khiến chúng tôi quá thất vọng rồi. Cha, tôi không hề sỉ nhục cô ta. Tôi tin cha tôi, từ nhỏ đến lớn suốt hơn 20 năm. Cha tôi là người như thế nào, lẽ nào tôi lại không biết?
Ông ấy tuyệt đối không thể là tên khốn nạn. Trần Hải, người phụ nữ nào lại mang sự trong sạch của mình ra đùa giỡn? Tôi và cha anh không hề có thủ oán gì. Tại sao tôi phải vu khống ông ấy? Anh không thể suy nghĩ kỹ càng sao? Trước khi chuyện này chưa được làm rõ, bố sẽ không đi. Cô cứ khăng khăng nói rằng tôi đã xúc phạm cô. Vậy thì xin cô hãy đưa ra bằng chứng đi. Bằng chứng? Đương nhiên tôi có bằng chứng. Sáng nay, ông có phải ở đại sảnh khách sạn đã ôm lấy tôi không? Cô gái, cô cẩn thận một chút. Đúng vậy, tôi quả thật đã ôm cô. The film was translated and Còn nói mình trong sạch nữa chứ. narrated by M Media. Hóa ra ngay tại đại sảnh đã ra tay với Yến Yến của chúng ta rồi. Ông thừa nhận là được rồi. Lúc đó tôi là vì thấy cô sắp ngã nên mới ôm cô để cứu cô thôi mà. Cứu tôi sao? Trên đời này làm gì có chuyện trùng hợp như vậy. Chân trước tôi vừa mới ngã, chân sau ông liền lập tức ôm lấy tôi. Đừng tưởng tôi không biết những ý nghĩ dơ bẩn của ông. Sở dĩ ông có thể ôm lấy tôi ngay lập tức chính là vì ông vẫn luôn đi theo sau lưng tôi, vẫn luôn nhìn chằm chằm tôi, vẫn luôn nghĩ rằng làm thế nào để xông vào phòng tôi vào buổi trưa để xúc phạm tôi. Yên Yến nói đúng. Lúc đó tôi ở ngay bên cạnh cô ấy. Tôi còn chưa kịp phản ứng, ông ta dựa vào đâu mà phản ứng nhanh như vậy? Tôi là một thanh niên trẻ tuổi, tôi còn chưa kịp phản ứng. Sao lại trùng hợp đến thế để cho lão già như ông ôm được cô ấy? Tôi thấy nha, chính là ông vẫn luôn theo dõi Yên Yến của chúng tôi. Đúng là lão già không biết xấu hổ. Ban đầu tôi cứ nghĩ ông là nhất thời nảy ra ý đồ xấu, nhưng bây giờ xem ra ông chính là đã mưu tính từ lâu rồi. Đây chính là bằng chứng. Tôi có thể phản ứng kịp, đó là bởi vì tôi không muốn nghe ông ngụy biện. Đây chính là bằng chứng đầu tiên ông xúc phạm tôi. Chính là từ lúc đó ông đã có loại ý nghĩ dơ bẩn này rồi. Được lắm, cứ bịa đi. Tôi nghe cô bịa tiếp đây. Tôi nghe xem rốt cuộc cô có thể bịa ra được chuyện gì nữa. Tôi bịa đặt sao? Vậy tôi hỏi ông, 11 giờ trưa đến 12 giờ ông đang làm gì? Lúc đó tôi đang nghỉ ngơi trong phòng. Bằng chứng đâu? Bằng chứng gì? Nhân chứng. Tôi nghỉ ngơi một mình trong phòng làm gì có. Đương nhiên ông không có nhân chứng, bởi vì lúc đó ông đã lén lút gõ cửa phòng tôi, sau đó xông vào phòng tôi và sỉ nhục tôi. Mặc dù tôi đã cố gắng giãy giụa hết sức, nhưng hoàn toàn vô ích. Ông bịt miệng tôi lại, không cho tôi nói. Suốt cả 1 giờ đồng hồ, cho đến khi ông thỏa mãn dục vọng mới bỏ trốn khỏi hiện trường. Cô nói năng hồ đồ. Tôi nói năng hồ đồ sao? Nếu không phải tôi đã đích thân trải qua, làm sao tôi có thể nhớ rõ ràng đến vậy? Bố không sao chứ? Các người nói năng hồ đồ, đảo lộn trắng đen. Lúc đó tôi rõ ràng đang nghỉ ngơi trong phòng. Cái gì mà gõ cửa phòng, cái gì mà sỉ nhục, tôi căn bản chưa từng làm. Đến nước này mà ông vẫn không thừa nhận sao? Đúng, ông sỉ nhục tôi, quả thật không ai nhìn thấy. Nhưng còn cô gái trẻ bước ra từ phòng ông thì sao? Tóc tai rối bời, thở hổn hển, chúng tôi đều đã thấy. Ông vẫn không thừa nhận sao? Ông chính là một tên súc sinh, bại hoại đạo đức, không hơn không kém cô gái trẻ nào. Cô ấy là thư ký của tôi. Thư ký sao? Trần Hải đã nói hết với tôi rồi. Ông chỉ là một nông dân từ quê lên, ông lấy đâu ra thư ký? Tôi. Nhưng cô nói nhiều như vậy, tất cả chỉ là suy đoán của cô. Cô không có bằng chứng trực tiếp để chứng minh chuyện này là thật. Vậy nên tôi đã nói nhiều như vậy. Anh vẫn không tin tôi sao? Anh muốn bằng chứng gì? Anh muốn tôi giữ lại những chất lỏng ghê tởm đó ở trong cơ thể, để bất cứ lúc nào các người cũng có thể đến bệnh viện kiểm tra sao? Trần Hải, anh có biết không? Kết quả khám thai, tôi đã mang thai rồi. Em nói thật sao? Em có thai rồi.
Ban đầu tôi định là trong đám cưới sẽ dành cho anh một bất ngờ. Tôi không ngờ anh đối với tôi ngay cả sự tin tưởng tối thiểu cũng không có. Yên Yến, con quay lại đây. Đứa bé vô tội mà. Đứa bé là vô tội. Vậy còn con thì sao? Con với tư cách là một người phụ nữ, con sẽ dùng danh dự của mình, sự trong sạch của mình, con của mình để vu khống chính bố chồng mình sao? Ba con đứng ngây ra đó làm gì? Mau cản nó lại. Yên Yến, nó là con rùa vàng của chúng ta đó. Dưới lầu là sảnh tiệc cưới. Chuyện này mà truyền ra ngoài, mặt mũi nhà họ Liễu chúng ta sẽ mất hết cả. Mẹ chỉ hỏi con một câu thôi, con còn yêu Tiểu Hải không? Nếu đã như vậy, chúng ta đều là người một nhà rồi. Vở kịch ồn ào này nên dừng lại ở đây thôi. Mặc dù cha của Tiểu Hải có lỗi trước, nhưng chúng ta cũng có chỗ không đúng. Chúng ta không nên động tay động chân với người ta. Nhưng dù sao đi nữa, bây giờ con đã mang thai con của Tiểu Hải rồi. Đứa bé vô tội mà, đúng không? Đúng vậy, đứa bé vô tội. Theo ba thấy, chuyện này cứ cho qua đi. Hai vợ chồng con sống với nhau quan trọng hơn bất cứ điều gì. Tiểu Hải, con nghĩ sao? Ba, con đưa ba đi gặp bác sĩ riêng trước đã. Lão gia, đi thôi. Tôi không đi. Film was translated and narrated by M. Tôi dựa vào đâu mà phải đi trước khi chuyện này sáng tỏ? Tôi không đi. Bây giờ báo cảnh sát. Cái gì? Báo cảnh sát? Ông thông gia, ông nên suy nghĩ lại đi. Tội xâm hại là trọng tội đấy. Nếu chuyện này làm lớn lên, lập hồ sơ vụ án, cho dù có giấy bãi nại của Yến Yến, không ngồi đủ 10 năm, ông đừng hòng ra ngoài. Ba, chuyện này, Tiểu Hải, từ nhỏ bố đã dạy con phải sống đường đường chính chính. Bố biết con lo lắng cho bố, nhưng chuyện ngày hôm nay bố không làm. Năm con 6 tuổi, mẹ con đã qua đời rồi. Trọn vẹn 18 năm. Trong lòng bố không chứa chấp được ai khác, càng không thể để người ngoài vu khống bố về chuyện này. Vu khống gì chứ? Ông thông gia, chuyện xâm hại này có thật hay không đã không còn quan trọng nữa. Điều quan trọng bây giờ là Yên Yến đã mang thai con của Tiểu Hải, mang thai cháu nội của ông. Lẽ nào ông chỉ vì chuyện này mà ảnh hưởng đến tình cảm của chúng nó, ảnh hưởng đến tương lai của đứa bé sao? Chính vì cô ta đã mang thai con của Tiểu Hải, nên tôi càng không thể dung thứ sự vu khống của cô ta đối với tôi. Lấy vợ không hiền hủy hoại 3 đời đấy. Loại phụ nữ như cô ta, miệng đầy lời dối trá, đảo ngược đúng sai, ngoan cố cãi lý, hoàn toàn không xứng làm vợ của Tiểu Hải. Cô ta còn không xứng làm mẹ. Hay cho ông lão già khốn nạn. Không chỉ sỉ nhục tôi, bây giờ còn muốn chia rẽ tôi và con trai ông. Nếu ông đã như vậy thì đừng trách tôi. Báo cảnh sát phải không? Tôi sẽ báo. Tôi muốn cảnh sát thấy ông đã vô liêm sỉ, sỉ nhục con dâu của chính mình như thế nào. Chuyện gì vậy? Ai đã báo cảnh sát? Đồng chí cảnh sát. Là tôi báo. Là ông ta, trong lúc tôi nghỉ trưa, đã xông vào phòng sỉ nhục tôi. Sỉ nhục là trọng tội đấy. Chuyện này không thể đùa được đâu. Cô có thể chịu trách nhiệm về lời mình nói không? Tôi không nói dối. Nếu có thể, tôi còn mong chuyện này chưa từng xảy ra hơn bất kỳ ai. Về lời tố cáo của cô gái này, ông có gì để nói không? Người trong sạch tự khắc trong sạch. Lời tố cáo của Liễu Yến hoàn toàn là vu khống, bịa đặt trắng trợn. Thử hỏi có người cha nào lại đi sỉ nhục con dâu mình ngay trong ngày đính hôn chứ? Chuyện này quả thực là vô căn cứ. Thế này đi, Tiểu Vương, Tiểu Lý, hai cậu đi lấy đoạn phim giám sát của khách sạn ra đây. Sự thật rốt cuộc là gì, xem rồi sẽ rõ. Vâng, đội trưởng Trưng. Ông thông gia, sao ông lại phải làm như vậy chứ? Rõ ràng là chuyện có thể bỏ qua được rồi. Sao ông cứ phải làm cho nó nghiêm trọng lên thế? Giờ thì hay rồi, cho dù có giấy bãi nại của Yến Yến cũng vô ích thôi. Tôi không cần. Rốt cuộc là vu khống hay là sự thật?
Lát nữa sẽ rõ. Chuyện gì thế này? Sao lại không có gì cả? Đội trưởng Trương, máy quay giám sát của khách sạn này từ 10 giờ đến 1 giờ chiều đã bị lỗi kỹ thuật. Chỉ có âm thanh, không có hình ảnh. Thì ra là vậy. Tôi bảo sao sau khi ông sỉ nhục tôi lại có thể thản nhiên như vậy. Hóa ra ông đã sớm phá hỏng máy quay giám sát của khách sạn rồi. Chẳng trách ông già này lại có vẻ không sợ hãi gì. Hóa ra là ông ta đã giăng sẵn bẫy, chờ chúng ta chui vào. Bố cũng không biết tại sao máy quay giám sát lại hỏng. Không phải ông làm, vậy là ai làm? Là tôi làm sao? Mặc dù không có hình ảnh, nhưng cũng không phải là không có thu hoạch. Ai vậy? Là ông. Ông làm gì vậy? Đừng. Ông làm tôi đau rồi. Con gái đáng thương của tôi. Bằng chứng rành ra đó. Ông còn gì để nói nữa không? Tiểu Hải, sự thật đã bày ra trước mắt. Con còn muốn biện hộ cho cha mình nữa sao? Con và Yến Yến quen nhau bao nhiêu năm, sắp sửa kết hôn, sắp về chung một nhà rồi. Hơn nữa, con bé còn đang mang thai con của con. Chẳng lẽ con ngay cả sự tin tưởng cơ bản nhất cũng không có sao? Con có xứng đáng với con bé không? Tôi vốn dĩ xét thấy tình cảm nhiều năm giữa con và Yến Yến, chúng tôi đã nhượng bộ một bước, coi như chuyện này đã qua. Nhưng cha con lại quá hung hăng, không chịu nhường nửa bước, khiến Yến Yến của chúng tôi phải chịu tổn thương lần thứ hai. Trần Hải ơi là Trần Hải, con còn là đàn ông không? Con còn chút trách nhiệm nào không? Tiểu Hải, con tin ba đi. Chuyện này thật sự không phải ba làm. Hơn nữa, đoạn ghi âm này cũng không thể chứng minh được điều gì. Nó chỉ là một đoạn hội thoại thôi, không thể coi là bằng chứng. Ý ông là đoạn ghi âm này là do tôi ngụy tạo sao? Tôi vì muốn vu oan cho chính bố chồng tương lai của mình mà tự mình làm ra chuyện vô liêm sỉ này, tự la hét trong phòng suốt 1 tiếng đồng hồ sao? Hoàn toàn là lời bịa đặt. Đây chẳng phải là viên ngọc trai trên sợi dây chuyền của tôi sao? Sao nó lại ở trong túi của ông? Đúng vậy, đây chính là viên ngọc trai trên cổ Yến Yến. Tôi đã từng thấy. Viên ngọc trai này chính là từ sợi dây chuyền của Yến Yến. Bây giờ nhân chứng vật chứng đều đầy đủ, tôi xem ông còn chối cãi thế nào. Sao lại thế này? Viên ngọc trai này sao lại ở trong túi tôi? Tại sao nó lại ở trong túi của ông? Bởi vì ông đã xông vào phòng tôi, bởi vì ông đã sỉ nhục tôi, bởi vì ông đã làm hỏng sợi dây chuyền của tôi, cho nên viên ngọc trai này đã rơi vào túi của ông. Cô bịa đặt. Tôi bịa đặt sao? Vậy ông nói xem, viên ngọc trai trên sợi dây chuyền của tôi tại sao lại ở trong túi của ông? Bố làm con quá thất vọng rồi. Tiểu Hải, con cũng không tin bố sao? Bố bảo con phải tin bố thế nào đây? Bố dù chỉ cần đưa ra một lời giải thích hợp lý thì con làm sao có thể nghi ngờ bố chứ? Bố, Trần Hải, nếu anh vẫn còn muốn kết hôn với tôi, nếu anh vẫn còn muốn đứa con này, thì anh hãy cùng tôi kiện bố anh tội sỉ nhục. Em nói gì cơ? Em muốn anh cùng em kiện bố anh tội sỉ nhục sao? Trần Hải, anh có lỗi với tôi. Anh càng có lỗi hơn với đứa bé trong bụng tôi. Ông ấy là bố anh, cho nên anh tin ông ấy, cho nên anh chỉ nghe lời nói một phía từ ông ấy thôi sao? Nhưng anh cũng là cha của con chúng ta. Anh có xứng đáng với hai mẹ con tôi không? Anh còn có trách nhiệm của một người đàn ông, trách nhiệm của một người chồng không? Tòa án Nhân dân thành phố Hải Đô. Phiên tòa bắt đầu. Chủ tọa phiên tòa mời nguyên cáo trình bày yêu cầu khởi kiện của các vị. Nguyên cáo: tôi muốn kiện cha chồng tôi Trần Phàm. Vào ngày tôi đính hôn, lợi dụng lúc tôi nghỉ trưa, ông ta đã xông vào phòng và làm nhục tôi. Đúng vậy, tôi muốn kiện cha tôi Trần Phàm vì đã làm nhục vợ tôi Liễu Yến.
Tôi chỉ rảnh rỗi đến xem phiên tòa thôi. Không ngờ lại kịch tính đến thế này. Cha chồng làm nhục con dâu. Thật hay giả vậy? Chuyện này còn có thể giả sao? Anh không thấy con trai của lão già đó cũng đã đứng ra tố cáo rồi sao? Đúng là một tên súc sinh. Trật tự. Xin hãy đưa ra bằng chứng của các vị. Thưa thẩm phán, trong chiếc USB này là đoạn phim giám sát của khách sạn. Hình ảnh bên trong đã bị người này cố ý phá hoại. Nhưng âm thanh ông ta làm nhục tôi kéo dài suốt 1 giờ đồng hồ đã được ghi âm lại toàn bộ. Cô nói bậy Liễu Yến. Đây là sự vu khống. Cô sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật đấy. Trật tự. Bị cáo, bây giờ chưa phải là lúc bị cáo phát biểu. Xin đừng làm rối loạn phiên tòa. Nguyên cáo tiếp tục. Thưa thẩm phán, tôi xin phép được phát đoạn ghi âm đã bị phá hoại này tại tòa. Ông làm gì vậy? Đừng. Ông làm tôi đau đấy. Đừng. Còn có cái này nữa. Đây là viên ngọc trai đã vô tình rơi vào túi áo trên của ông ta khi ông ta làm nhục tôi. Điểm này chồng tôi có thể làm chứng. Đúng vậy. Viên ngọc trai này là từ sợi dây chuyền của vợ tôi. Hơn nữa, nó đã được tìm thấy trong túi áo của cha tôi. Còn bị cáo, đối với bằng chứng mà nguyên cáo đưa ra, bị cáo có điều gì muốn nói không? Thưa thẩm phán, tôi xin lấy danh dự của mình ra đảm bảo. Tôi không hề phá hoại máy quay giám sát, và càng không làm nhục Liễu Yến. Còn về đoạn ghi âm đó và viên ngọc trai kia, làm sao tôi biết được tại sao nó lại xuất hiện trong túi áo của tôi chứ? Tôi khinh. Không phải ông làm. Chẳng lẽ con dâu ông rảnh rỗi lại đi vu oan cho ông sao? Đúng thế. Bằng chứng rành ra đó rồi mà vẫn không chịu thừa nhận. Lão già thối tha. Thẩm phán nhất định sẽ đưa ra phán quyết công bằng nhất. Hãy đem lão già này bắn mất mạng ngay đi. Bắn mất mạng đi. Trật tự. Nguyên cáo, còn chứng cứ nào khác không? Đương nhiên là có. Tôi còn có nhân chứng. Dẫn nhân chứng vào. Thưa thẩm phán, là hắn ta. Chính hắn đã sỉ nhục Yên Yến. Lúc đó chúng tôi nghe thấy Yên Yến ở trong phòng phát ra một tiếng kêu than. Chúng tôi vội vàng chạy đến. Chúng tôi tận mắt thấy người đàn ông này từ phòng của Yên Yến hoảng loạn bỏ chạy. Các người nói bậy. Tôi căn bản không hề làm. Làm sao các người có thể thấy tôi được? Các người đang làm giả chứng cứ. Việc này là phải ngồi tù đấy. Người phải ngồi tù không phải là họ, mà là tên khốn nạn nhà ông. Cô, đồ tiện nhân nhà cô. Trật tự. Xin bị cáo và nguyên cáo giữ bình tĩnh. Các vị tiếp tục đi. Chúng tôi đều có thể làm chứng. Việc hắn sỉ nhục Yến Yến không phải là nhất thời nổi hứng, mà là đã có mưu đồ từ lâu. Khi hắn ở đại sảnh khách sạn đã sàm sỡ Yến Yến rồi. Đúng vậy. Chúng tôi đều có thể làm chứng. Các người. Bố. Nhân chứng vật chứng đều đầy đủ. Rốt cuộc bố định ngụy biện đến bao giờ nữa hả? Từ nhỏ bố đã dạy con làm người phải quang minh lỗi lạc, làm việc phải có trách nhiệm. Sao đến lượt bố lại quên hết rồi? Tiểu Hải, bố thật sự không làm mà. Không làm. Ngọc trai, đoạn ghi âm, nhân chứng. Những chứng cứ này bố giải thích thế nào đây? Bố, ban đầu con nói sẽ tìm cho bố một người vợ để dì ấy bầu bạn với bố. Bố nói bố không cần. Bố nói bố không quên được mẹ. Bố nói trong lòng bố chỉ có mẹ, không có người nào khác. Bố xem bố đã làm những gì này. Bố đã sỉ nhục Yến Yến, sỉ nhục con dâu của chính mình. Bố có xứng đáng với con không? Xứng đáng với mẹ không? Bố có xứng đáng với cháu nội chưa ra đời của bố không? Tiểu Hải, nhưng bố thật sự không làm mà. Sao con lại không tin bố chứ? Tin ông? Tôi làm sao tin ông được? Sự thật có tin ông không?
Pháp luật có tin ông không? Bị cáo, phiên sơ thẩm chẳng phải đã tuyên án rồi sao? Lão già này còn muốn lật lại vụ án sao? Đúng là chê mạng mình dài mà. Nếu lần này không đưa ra được bằng chứng có lợi nào, e rằng sẽ bị tuyên án nặng hơn. Đến nước này rồi mà vẫn chưa chịu từ bỏ sao? Tôi muốn xem thử ông ta sẽ lật lại vụ án bằng cách nào. Nghiêm túc. Bây giờ phiên phúc thẩm bắt đầu. Do bị cáo đưa ra yêu cầu kháng cáo cùng với sự thật và căn cứ. Thưa thẩm phán, tôi là luật sư đại diện cho bị cáo. Chỗ tôi có bằng chứng ngoại phạm của thân chủ. Không phải chứ? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Thật sự có bằng chứng sao? Thật hay giả vậy? Nghe nói anh ta là ông chủ của một công ty niêm yết nào đó. Chẳng lẽ vì bao che cho cha mình, bên ngoài thì tỏ vẻ đại nghĩa diệt thân, nhưng trong bóng tối lại làm giả chứng cứ để lật lại vụ án sao? Tôi không làm gì cả. Chồng ơi, em tin anh. Yên tâm đi. Nhiều cặp mắt chúng ta đang theo dõi mà. Bọn họ không thể gây ra sóng gió gì đâu. Nếu có thế lực ngầm thao túng, cũng đừng hòng đảo ngược trắng đen, gây chuyện thị phi. Lưới trời lồng lộng, tuy thưa mà khó lọt. Tôi tin rằng ai đúng ai sai, pháp luật sẽ đưa ra một phán quyết công bằng. Ông cứ yên tâm. Làm bộ làm tịch. Tôi muốn xem thử ông có thể đưa ra bằng chứng gì. Thưa thẩm phán, vào lúc 10 giờ đến 11 giờ, Trần Phàm đang ở trong phòng mình, dùng máy quay DV ghi hình cho người vợ đã khuất. Đây là bản gốc, đủ để chứng minh rằng vào thời điểm xảy ra vụ việc, thân chủ của chúng tôi không có mặt tại hiện trường. Xin yêu cầu phát tại tòa. Sao có thể như vậy được? Tôi xin nhắc nhở ba vị một điều ở đây. Việc làm chứng giả trong tố tụng hình sự, nếu tình tiết nghiêm trọng, có thể bị phạt tù trên 3 năm đến dưới 7 năm. Nếu bây giờ các vị thừa nhận sai lầm, có lẽ sẽ được khoan hồng. Bằng không thì... Nghiêm trọng đến vậy sao? Chúng ta phải làm sao đây? Các người đừng nghe hắn nói bậy. Nếu Trần Phàm có bằng chứng, đã sớm đưa ra rồi. Sao có thể đợi đến bây giờ? Ông ta đang lừa các người đấy. Thưa thẩm phán, ông ta đang đe dọa nhân chứng của tôi. Luật sư bên bị cáo, anh nói họ làm chứng giả. Vậy anh có bằng chứng không? Thưa thẩm phán, tất cả bằng chứng đều nằm trong chiếc USB này. Chỉ cần phát lên, mọi chuyện sẽ sáng tỏ. The film was translated and narrated by M. Nghe hắn nói chắc chắn như vậy. Chuyện này không phải là thật chứ? Đây, chuyện này thật sự là vu khống sao? Không có người phụ nữ nào lại đem sự trong sạch của mình đi vu khống người khác đâu. Huống chi là vu khống cha chồng tương lai của mình. Tôi không tin. Em đoán xem. Em đoán xem chúng ta đang ở đâu? Chúng ta đã đến khách sạn rồi. Anh đưa em đến tham dự đám cưới của Tiểu Hải. Thời gian trôi qua thật nhanh. Thoáng cái, con trai đã 24 tuổi rồi. Em cũng đã đi được 18 năm rồi. Hồi đó em nói với anh, bảo anh phải dạy dỗ Tiểu Hải thật tốt, đừng để nó lầm đường lạc lối, phải để nó lớn lên thành tài. Đừng vì em ra đi mà đau lòng. Đừng ăn đồ lạnh, đừng uống đồ nóng. Em đó, em thật là lải nhải. Lần này được rồi. Thằng nhóc thối này đã lớn rồi. Vừa nãy ở dưới lầu còn giáo huấn anh nữa cơ. Nói với anh, chê anh mặc đồ quê mùa, còn chuẩn bị cả vest cho anh nữa. Con đã lớn rồi. Bố, con đã bảo bố mặc đẹp vào mà. Sao bố vẫn cứ như ở quê vậy? Chuyện của bố con đừng quản. Bố nói thằng nhóc con này
Mới lập được cái công ty nhỏ, đã vanh váo lên rồi phải không? Chuyện lớn như đính hôn mà cũng không nói cho bố biết. Trong mắt con còn có người bố này không? Bố, chuyện của con có thể tự quyết định. Thôi được rồi, con đã chuẩn bị lễ phục cho bố rồi, bố mau vào phòng thay đi. Nhưng mà hiểu con không ai bằng cha mà. Em nói xem nó sống có tốt hay không? Anh làm sao mà không nhìn ra được? Mấy năm nó khởi nghiệp này, sống không dễ dàng gì. Vợ ơi, em cứ hay nói anh tính cách thì chậm chạp, tính tình lại cứng đầu khó chịu, cứ như hòn đá trong cái hố phân vậy. Lúc đó anh chỉ nghĩ rằng em nói có em ở đây mà, đúng không? Tiểu Hải chắc chắn sẽ lớn lên một cách vui vẻ và khỏe mạnh. Em đi rồi anh mới biết anh không phải là một người cha xứng đáng. Lúc đó Tiểu Hải 6 tuổi. Anh chỉ nghĩ rằng một đứa trẻ 6 tuổi nó có thể biết được gì chứ. Anh đã nói với nó, anh nói chỉ cần con ngoan ngoãn lớn lên thật tốt, rồi sẽ có một ngày mẹ sẽ đến thăm con. Đứa trẻ này, anh cứ nghĩ nói dối một chút là có thể qua chuyện. Ai ngờ được, mỗi tối sau khi tan học, nó đều đến mộ em thăm em. Đứa trẻ này, nó nhỏ như vậy, nó biết hết mọi thứ, nó đều hiểu hết. Sau này Tiểu Hải nó thi đậu đại học, còn học rất giỏi nữa. Nó có bao giờ đi xa đâu. Anh đã nghĩ thầm, em nói xem. Anh dặn dò vài câu. Anh đã gom cả bụng lời muốn nói. Anh muốn dặn dò con thật kỹ càng, nhưng vừa định thốt ra thì lời này nó cứ không nói ra được. Anh cứ mãi đờ người ra đó, cho đến khi xe đã chạy đi xa, anh mới sực tỉnh lại. Anh chạy theo xe, chạy suốt cả đoạn đường. Em nhìn xem, đây, những năm này, đây là vé xe. Anh đã đi thăm Tiểu Hải. Nó ở trường một mình, em nói xem anh làm sao yên tâm được chứ. Anh sợ nó ăn không no, anh sợ nó mặc không đủ ấm, anh sợ nó bị bạn bè bắt nạt. Năm đó, tôi học lớp 12, mẹ đã qua đời. Bố không nói cho tôi biết. Sau này vì để trả thù ông ấy, tôi đã chọn một trường đại học xa nhà nhất. Và sau đó không bao giờ quay về nữa. Cho đến khi bố qua đời, tôi mới biết thực ra mỗi tháng ông ấy đều đến trường thăm tôi, nhưng chưa bao giờ nói cho tôi biết. Rõ ràng bố rất yêu tôi, nhưng tại sao bố lại không nói chứ? Cho đến khi ông ấy qua đời, tôi mới biết. Bố, con đứng dậy đi, bố không trách con đâu. Trần Phàm, đây là tòa án. Hiện tại chúng ta đang thảo luận về việc ông sỉ nhục tôi, không phải là nơi để hai cha con ông diễn trò. Thưa thẩm phán, xin anh hãy dừng vở kịch này lại. Thẩm phán, đoạn phim này đủ để chứng minh rằng vào thời điểm xảy ra vụ việc, thân chủ của tôi, ông Trần Phàm, đang ở phòng số 888, chứ không phải là ở trong phòng của Liễu Yến, xâm hại cô ta. Đây là sự vu khống. Đúng vậy, thời gian này hoàn toàn không khớp. Thật uổng công, tôi đã tin tưởng cô ta đến thế, đúng là tiện nhân mà. Sao lại có thể như vậy chứ? Liễu Yến, cô đang lừa tôi. Không, không phải như vậy. Anh hãy nghĩ kỹ xem. Nếu không phải ông ta xâm hại em, vậy thì viên ngọc trai trên sợi dây chuyền của em sao lại có thể ở trong túi của ông ta chứ? Tại sao? Anh hãy nghĩ kỹ xem. Tại sao? Cô sẽ sớm biết thôi. Thưa thẩm phán, thưa bồi thẩm đoàn, bây giờ xin mời các vị chiếu đoạn phim thứ 2. Dừng lại. Chính là chỗ này. Nhìn kìa, viên ngọc trai trên dây chuyền đã rơi vào túi rồi. Hóa ra là như vậy. Hóa ra là lúc này. Đúng vậy, chính là lúc này.
Nguyên Cáo và bạn của cô ta khi đang đi bộ đã không chú ý dưới chân, suýt chút nữa thì trượt ngã. Thân chủ của tôi, ông Trần Phàm, đã nhanh mắt nhanh tay kịp thời đỡ cô ta dậy. Cũng chính là lúc đó, viên ngọc trai đã rơi vào túi của thân chủ tôi. Nhưng không ngờ rằng Nguyên Cáo lại vì thế mà vu khống ông ấy, tội xâm hại và dùng viên ngọc trai làm bằng chứng. Điều này thật quá vô liêm sỉ. Đây quả là chuyện người nông dân và con rắn lại còn cắn ngược lại một miếng. Đồ tiện nhân này cùng với mấy người bạn thân của cô ta giúp cô ta đổi trắng thay đen, vu khống người tốt, quả nhiên là rắn chuột cùng một ổ. Người như thế nào thì có bạn như thế ấy. Liễu Yến, sao có thể chứ? Tất cả chuyện này chẳng lẽ là Ý Yến bịa ra sao? Vậy bạn của Yến Yến tại sao lại nói nhìn thấy Trần Phàm chạy ra từ phòng của Yến Yến? Đúng vậy. Nếu tất cả chuyện này không phải do Trần Phàm làm, tại sao ông ta lại đi phá hủy đoạn phim giám sát của khách sạn? Đúng không? Đúng vậy. Trong đó chắc chắn còn có ẩn tình khác. Phẩm chất của Yến Yến tôi biết rõ. Cô ấy tuyệt đối không thể nào vô cớ hãm hại người khác. Cô ta đương nhiên không thể nào vô cớ vu khống người khác. Đó là bởi vì trong lòng cô ta có quỷ. Yêu cầu phát đoạn phim thứ 3. Đây chính là lý do cô ta xóa đoạn ghi hình. Liễu Yến, cô thật to gan. Cô ta chỉ vì một giấc mộng xuân của mình mà đã vu khống thân chủ của tôi, đã vào phòng làm nhục cô ta. Sau đó, cô ta đã lôi kéo đồng bọn của mình tiến hành những trận đòn và sự sỉ nhục tàn nhẫn vô nhân đạo đối với thân chủ của tôi. Hơn nữa, sau khi biết được sự thật, cô ta không hề nghĩ đến việc xin lỗi mà lại đi xóa đoạn phim. Vu oan giá họa, vu khống thân chủ của tôi đã làm nhục cô ta. Đây chính là toàn bộ ngọn nguồn của sự việc. Kẻ xấu xa này, đây còn là người nữa sao? Cái thứ không bằng cầm thú này. Thật uổng công lúc nãy tôi còn nói đỡ cho cô ta. Tôi đáng mất mạng mà. Ông xã, em cũng không biết ông ấy là bố chồng em mà. Ông xã, là vì em quá yêu anh. Em không nỡ rời xa anh. Em sợ anh trách em, nên em mới làm như vậy. Em cầu xin anh, xin anh tha thứ cho em. Tránh ra. Cô là tự mình chán sống, không thể trách người khác được. Cô nói cô không biết. Phải, trước đây cô đúng là không biết. Nhưng sau khi xem máy quay giám sát thì sao? Cô còn dám nói là cô không biết sao? Sau đó cô đã làm những gì? Không những không hối cải, mà còn làm tới mức độ nghiêm trọng hơn. Luật sư Hoàng, xin yêu cầu phát đoạn phim tiếp theo. Không, không được, không được phát. Ba, con đã bị làm nhục. Cái gì? Hắn lợi dụng lúc con nghỉ trưa đã xông vào phòng làm nhục con, dám làm nhục con gái tôi. Lão già khốn kiếp nhà ông. Đó là của tôi. Trên đây ghi rõ ràng chủ sở hữu là Triệu Vân Tịch. Ông có phải là Triệu Vân Tịch không? Lão già khốn kiếp, tôi muốn ông phải vạn kiếp bất phục. Cô rõ ràng biết ông Trần Phàm đã bị oan, nhưng lại liên kết với gia đình mình, xé rách giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà đất của ông Trần Phàm, đập vỡ chiếc vòng ngọc mà người vợ quá cố để lại cho ông ấy, còn đốt cháy bức ảnh duy nhất của người vợ quá cố của ông ấy. Thậm chí, cô còn dùng chai rượu đánh ông Trần Phàm bị thương nặng, ngất xỉu trên mặt đất. Ông xã, anh nghe em giải thích đi, em có thể giải thích được mà. Chồng, anh nghe em giải thích đi, tránh ra, đồ tiện nhân nhà cô. Đánh hay lắm. Đánh mất mạng cái đồ tiện nhân này đi, đồ tiện nhân vô liêm sỉ này. Đáng lẽ nên đúc lại từ đầu. Đồ tiện nhân nhà cô, xem hôm nay tôi có đánh mất mạng cô không? Tôi, Tiểu Hải,
Dừng tay. Ba, không cần thiết phải vì loại người này mà làm bẩn tay con. Tội ác cô ta gây ra sẽ có pháp luật trừng trị. Nguyên cáo Liễu Yến, Trần Hải, vụ kiện bị cáo Trần Phàm tội xâm hại. Sau khi xét xử công khai, tòa án nhận định bị cáo Trần Phàm vô tội, được thả ngay tại tòa. Tất cả đứng dậy. Mời chủ tọa phiên tòa, thẩm phán và bồi thẩm đoàn rời khỏi phòng xử án. Đương sự và người dự thính rời khỏi phòng xử án. Tôi khinh cái đầu tiện nhân vô liêm sỉ này. Vụ án cô tố cáo người khác xâm hại đã kết thúc rồi. Cô hãy chờ vụ án của mình đi. Đến lúc đó, tôi nhất định sẽ đến xem cô sẽ có kết cục thế nào. Còn có các người nữa. Giúp Trần Hải, em chỉ muốn đưa bố chồng đến phòng khách thôi. Là bọn họ bảo em đánh ông ấy. Liễu Yến, cô thật sự muốn tuyệt tình như vậy sao? Rõ ràng là cô bảo chúng tôi làm như vậy mà. Cô câm miệng. Tôi câm miệng. Tất cả là do cô hại. Tôi dựa vào đâu mà phải câm miệng? Chó cắn chó. Người đâu? Đưa bọn họ vào sở cảnh sát. Đừng, Trần Tổng. Chỉ cần anh thả tôi ra, tôi có thể nói cho anh biết bí mật của Liễu Yến. Không, tôi không có bí mật nào cả. Anh đừng nghe cô ta nói bậy. Trần Tổng, tôi thật sự biết bí mật của cô ta. Chỉ cần anh không truy cứu trách nhiệm pháp lý của tôi sẽ nói cho anh biết ngay bây giờ. Tôi không thể không truy cứu trách nhiệm pháp lý của cô. Tuy nhiên, tôi có thể dựa vào giá trị của bí mật cô cung cấp, xem xét giảm nhẹ tội cho cô. Người tìm người báo thù là cô. Người khiến Trần lão gia tuyệt tự tuyệt tôn cũng là cô. Người đánh người vẫn là cô. Cô dựa vào đâu mà bắt chúng tôi ngồi tù? Chúng tôi đã giúp cô nhiều như vậy. Cô không những không cầu xin giúp chúng tôi, mà còn bắt chúng tôi gánh tội. Liễu Yến, cô vô tình thì đừng trách chúng tôi vô nghĩa. Cô câm miệng lại cho tôi. Nếu nói thêm một lời nào nữa, tôi sẽ khiến cô ngồi tù mọt công. Cô tiếp tục nói đi. Liễu Yến ở trước mặt tôi, cô ta vẫn không thể bịt miệng cô được đâu. Trần Tổng, khi Liễu Yến ở bên anh đã bắt cả hai tay. Cô ta đã sớm cùng Bạch Nguyệt Quang của mình lén lút qua lại rồi. Cô ta chỉ là không nỡ rời xa tiền của anh thôi. Cái đồ tiện nhân nhà cô, câm miệng lại cho tôi. Tôi là tiện nhân. Vậy thì cái loại phụ nữ bắt cá hai tay như cô còn không bằng cả tiện nhân. Trần Tổng, đứa bé trong bụng cô ta cũng không phải của anh, là của tên Bạch Nguyệt Quang kia của cô ta. Tôi còn có cả ảnh ở đây này. Không, đừng xem. Tránh ra. Liễu Yến, cô đúng là tiện nhân mà. Trần Tổng, cô ta còn lên kế hoạch sau khi sinh đứa bé ra, tìm một lý do để hại mất mạng anh, để con của bọn họ thừa kế tập đoàn Trần Thị. Cô còn muốn hại con trai tôi. Cái đồ tiện nhân nhà cô. Bây giờ cô còn gì để nói nữa không? Ông xã, không phải như vậy đâu. Anh đừng nghe lời cô ta. Mấy tấm ảnh này đều là cô ta cắt ghép hết. Trần Tổng, những thứ này đều là thật. Tôi có bằng chứng. Không, đừng phát. Bác sĩ nói cơ thể tôi không thể bỏ con được. Nếu bỏ con thì sẽ khó có con lại được nữa. Cho nên đứa bé này tôi nhất định phải giữ lại. Vậy Triệu Lỗi bên kia nói sao? Đây là con của anh ta mà. Anh ta vui mừng còn không kịp ấy chứ. Sau này con của anh ta chính là con của chủ tịch của công ty niêm yết, người thừa kế duy nhất của tập đoàn Trần Thị. Anh ta còn nói nếu Trần Hải xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn, tập đoàn Trần Thị sẽ là của chúng tôi. Cô thật sự quá độc ác. Tôi cứ nghĩ rằng cô chỉ là tham hư vinh, kiêu ngạo hống hách. Không ngờ cô lại vô liêm sỉ, lẳng lơ chắc nết đến vậy. Loại người như cô không xứng với Tiểu Hải. Không, không phải vậy đâu bố chồng. Không phải như thế. Chồng ơi, đoạn ghi âm này đều là cô ta cắt ghép. Cô ta chỉ là không muốn thấy em sống tốt thôi. Chồng ơi, anh đừng tin cô ta. Trần Tổng, mỗi câu nói trong đây đều là Liễu Yến tự mình nói ra. Anh phải tin tôi. Tôi không thể nào lấy nửa đời sau của mình ra để đùa dẫn được. Anh ấy dựa vào đâu mà phải tin cô? Anh ấy là chồng tôi, anh ấy nên tin tôi. Hai người các cô, một người khăng khăng chứng cứ là thật,
một người lại nói là giả. Được thôi. Vậy thì tìm người đàn ông kia ra. Đến lúc đó, tôi nhất định sẽ khiến kẻ dối trá kia cùng với gia đình cô ta tan cửa nát nhà, sau đó bị đuổi khỏi Hải Đô. Dựa vào đâu? Đây là chuyện của họ, liên quan gì đến chúng tôi chứ? Đúng vậy. Các người dựa vào đâu mà độc đoán như thế, lại còn bắt nạt người khác, họa không liên lụy đến người nhà. Cho dù Liệu Yến có nói dối thì liên quan gì đến chúng tôi chứ? Đúng thế. Tôi không tin cậu có thể một tay che trời. Con rể tôi làm việc ở tập đoàn Sơn Hải. Tôi không tin bàn tay của cậu có thể vươn tới tập đoàn Sơn Hải, khiến chúng tôi không thể sống yên ở Hải Đô. Nếu bây giờ các người đã muốn bị đuổi khỏi Hải Đô, tôi không ngại để các người được tọa nguyện ngay lúc này đâu. Yến Yến, sao cô không nói gì đi? Chồng ơi, trong lòng em chỉ có anh thôi, không có người nào khác cả. Anh phải tin em. Thật sao? Cô nghĩ sao? Nếu thật sự không có người đàn ông này, vậy thì người tan cửa nát nhà nhất định sẽ là cô. Trần Tổng, tôi biết hắn ở đâu. Tôi sẽ nói cho anh biết ngay bây giờ. Người đâu? Dẫn người đàn ông đó đến đây cho tôi. Làm gì vậy? Buông ra. Buông tôi ra. Trần Tổng, hắn chính là nhân tình của Liễu Yến. Chịu lỗi, Bạch Nguyệt Quang của Liễu Yến. Bạch Nguyệt Quang thời trung học của cô ta và là cha của đứa bé trong bụng cô ta. Không phải vậy đâu chồng ơi. Em và Triệu Lỗi chỉ là bạn học cấp 3. Chúng em trong sạch. Anh có quen cô ta không? Quen chứ. Liễu Yến, bạn học cấp 3 của tôi. Hồi đó tôi còn theo đuổi cô ấy. Cô ấy quá lạnh lùng, không đồng ý. Không đồng ý. Tại sao? Đứa bé trong bụng cô ấy là con của anh. Cái gì mà? Con của tôi chứ. Chúng tôi đã không gặp nhau 10 mấy năm rồi, làm sao bụng cô ta có thể có con của tôi chứ? Không phải là anh đã làm cô ta mang thai rồi tìm người để đổ lỗi đấy chứ? Triệu Lỗi, anh đừng giả vờ nữa. Tuần trước ba chúng ta còn ăn cơm cùng nhau mà. Hai người các người tình tứ với nhau, quấn quýt không rời. Bây giờ còn giả vờ như thế này. Trần Tổng, anh ta chính là chột dạ, cố ý che giấu. Đúng rồi, trong điện thoại anh ta có đoạn phim với Liễu Yến. Bọn họ đã khoe với tôi. Trần Tổng, anh mau bảo họ mở điện thoại anh ta ra xem đi. Các người đúng là một lũ rắn chuột cùng ổ, thật khiến người ta ghê tởm. Đưa đây. Anh đây là đang vi phạm pháp luật. Anh đang xâm phạm quyền riêng tư của người khác đấy. Đưa đồ cho tôi. Liễu Yến, tôi đã thích cô đến mức nào cơ chứ? Đúng là mù mắt rồi. Chồng ơi, em biết em sai rồi. Em về sẽ bỏ đứa bé này ngay. Chúng ta làm lại từ đầu được không anh? Em thề, sau này em nhất định sẽ là một người vợ tốt, người mẹ tốt. Anh tha thứ cho em lần này được không? Em chỉ là bị người này lừa gạt thôi. Nếu không có anh, em không sống nổi đâu. Chồng ơi, em không thể thiếu anh. Trần Hải, cậu tha thứ cho Yến Yến đi. Cậu xem trên đời này có ai mà không mắc sai lầm chứ? Yến Yến là một đứa trẻ tốt. Con bé chỉ là bị tên đàn ông tồi này lừa gạt thôi. Con bé cũng vô tội mà. Đúng vậy Trần Hải, hai đứa làm lại từ đầu đi. Con gái tôi hiểu rõ nhất. Sau này con bé nhất định sẽ một lòng một dạ với cậu. Cho con bé thêm một cơ hội nữa được không? Cút đi. Trần Tổng, tôi sai rồi. Tôi không nên ngủ với Liễu Yến. Tôi tất cả là do cô ta. Cô ta đã quyến rũ tôi. Cô ta nói cô ta vẫn yêu tôi, muốn ngủ với tôi, muốn hẹn hò với tôi. Tôi đã bị cô ta mê hoặc. Các người, tôi sẽ không tha cho bất kỳ ai. Tôi muốn khiến các người tan cửa nát nhà, đuổi các người ra khỏi Hải Đô. Trần Tổng quả là có khẩu khí lớn đấy. Anh rể, anh là ai? Tôi quên chưa tự giới thiệu. Tôi là tổng phụ trách của chi nhánh tập đoàn Sơn Hải, Tôn Đào. Cái gì? Chồng ơi, anh thăng chức rồi sao? Tập đoàn Sơn Hải
Chính là tập đoàn Sơn Hải hàng đầu đại hạ, có giá trị thị trường hàng nghìn tỷ đó sao? Tốt quá rồi, con rể tôi có tiền đồ rồi. Trần Hải, tập đoàn Trần Thị của cậu chẳng qua chỉ là một công ty nhỏ vừa mới niêm yết thôi. Giá trị tài sản của cậu chẳng qua chỉ có 1 tỷ thôi. Cậu còn muốn khiến chúng tôi tan cửa nát nhà, đuổi chúng tôi ra khỏi Hải Đô sao? Tiểu Đao, con phải làm chủ cho chúng ta đấy. Tiểu Đao, Yến Yến nhà chúng ta chẳng qua chỉ phạm phải một lỗi nhỏ không đáng kể. Trần Hải này lại cứ khăng khăng đòi hủy hôn với Yến Yến, còn lớn tiếng tuyên bố đuổi tất cả chúng ta ra khỏi Hải Đô. Đuổi ra khỏi Hải Đô chỉ bằng hắn ta thôi sao? Một chủ tịch của công ty sắp phá sản, đang đối mặt với khoản thiếu hụt vốn. Hắn ta không nói với các người sao? Công ty của hắn ta hiện đang đối mặt với khoản thiếu hụt tài chính khổng lồ. Trong vòng 3 ngày, nếu hắn ta không thể xoay sở được 5 tỷ, sẽ phải gánh khoản nợ cá nhân hàng chục tỷ. Cái gì? Tập đoàn Trần Thị sắp phá sản sao? Trần Hải sắp nợ hàng chục tỷ sao? May quá. May mà Yến Yến nhà chúng ta chưa đính hôn với hắn ta, chưa gả cho hắn ta. Nếu không Liễu gia chúng ta sẽ thực sự vạn kiếp bất phục mất thôi. Trần Hải, anh sắp phá sản rồi. Anh lấy tư cách gì mà ở đây ra oai? Tiểu Hải, sáng nay con đến công ty là vì chuyện này sao? Sao con không nói cho bố biết? Nói cho ông biết. Nói cho ông biết để làm gì? Đó là 5 tỷ đấy. Ông già nhà quê như ông có trả nổi không? Im miệng. Trần Hải, anh đã phá sản rồi. Bây giờ tôi không sợ anh đe dọa nữa. Đúng vậy Yến Yến, bây giờ anh rể của em là tổng phụ trách của tập đoàn Sơn Hải tại Hải Đô, quyền thế ngút trời. Chị muốn xem Trần Hải này còn dám động vào em lần nữa không? Bố yên tâm đi, công ty không sao cả. Sở dĩ xuất hiện khoản thiếu hụt vốn 5 tỷ là vì con đang thu mua một thương hiệu xa xỉ. Một khi thu mua thành công, tập đoàn Trần Thị chúng ta sẽ vươn lên trở thành tập đoàn nghìn tỷ. Những năm qua, các mối quan hệ của con trong giới kinh doanh cùng với tiềm năng của tập đoàn Trần Thị, việc huy động 5 tỷ vốn không thành vấn đề. Cái gì? Vân Tịch, con trai chúng ta thật sự đã trưởng thành rồi. Anh rể, lời Trần Hải nói là thật sao? Tập đoàn nghìn tỷ. Tôi suýt nữa đã trở thành phu nhân chủ tịch của tập đoàn nghìn tỷ. Cô sẽ không bao giờ có cơ hội đó. Trần Tổng, lời này có phải là nói quá sớm rồi không? Tôi nói cho anh biết, vị trí phu nhân chủ tịch tập đoàn Trần Thị nhất định và chỉ có thể là Yến Yến. Anh nói gì? Anh có phải đã quên thân phận của tôi là gì rồi không? Tổng phụ trách chi nhánh tập đoàn Sơn Hải. Chỉ cần một lời của tôi thôi, toàn bộ Hải Đô, không, là toàn bộ đại hạ, không một công ty nào có thể cấp vốn cho anh. Mọi nỗ lực của anh, mọi thành tựu sẽ tiêu tan hết. Tôn Đào, tập đoàn Sơn Hải cất nhắc cậu lên làm tổng phụ trách Hải Đô là để cậu mượn oai hùng, tự ý hành động sao? Cậu không sợ bị đuổi việc sao? Không phải, ông già này từ đâu chui ra vậy? Ông biết thân phận của tôi là gì không? Tổng phụ trách tổng cộng chỉ có 3 người, trực tiếp làm việc với thư ký chủ tịch. Dưới 1 người, trên vạn người. Ý của tôi chính là ý của tập đoàn Sơn Hải, không đến lượt lão già nhà ông khô tay múa chân. Anh chán sống. Chồng ơi, trước đây là em sai rồi. Em đảm bảo sau này em sẽ không bao giờ như vậy nữa. Anh cũng đừng giận anh rể. Anh ấy cũng chỉ vì muốn tốt cho em thôi. Chỉ cần chúng ta có thể thuận lợi đính hôn và kết hôn, em tin rằng anh ấy sẽ không dùng quyền lực của mình để nhắm vào tập đoàn Trần Thị đâu. Cô đang uy hiếp tôi đấy hả? Chồng, sao em dám uy hiếp anh chứ? Em chỉ là không nỡ xa anh thôi. Đúng vậy, em đã ngoại tình, nhưng em chỉ phạm phải một lỗi lầm mà tất cả phụ nữ trên đời đều sẽ mắc phải thôi. Tại sao anh cứ phải giữ mãi không buông chứ? Chồng ơi, anh cũng không muốn tập đoàn Trần Thị mà anh đã vất vả gây dựng bị hủy hoại hoàn toàn đâu nhỉ? Cút, thật khiến tôi cảm thấy ghê tởm.
kẻ tiểu nhân đắc chí. Trần Hải, tôi đã kinh doanh ở Hải Đô nhiều năm. Tôi không tin rằng một tổng phụ trách Hải Đô như anh có thể một tay che trời. Được thôi, được cho thể diện mà không biết giữ đúng không? Lát nữa tôi sẽ khiến cậu phải quỳ xuống đất cầu xin tôi. Chủ tịch, có cần nhân tiện việc này cảnh cáo Tiểu Hải một chút. Truyền lệnh của tôi, phong sát tập đoàn Trần Thị. Alo, không xong rồi Trần Tổng, Hải Phát, Khải Linh, Tăng Quảng, 3 tập đoàn lớn đồng loạt rút vốn. Ngân hàng đã hủy bỏ khoản vay đối với tập đoàn Trần Thị và các công ty hợp tác với chúng ta đều lần lượt đề nghị chấm dứt hợp đồng với chúng ta. Giá trị thị trường của công ty sụt giảm nghiêm trọng. Cái gì? Chuyện này? Tiểu Hải, có chuyện gì vậy? Có chuyện gì hả? Xâm phạm tập đoàn Sơn Hải của chúng tôi chỉ có một kết cục: phá sản, đóng cửa và thanh lý. Trần Hải, không ngờ anh cũng có ngày hôm nay. Anh không phải đã nói sẽ khiến Liễu Thị chúng tôi phá sản sao? Sao người phá sản trước lại là anh vậy? Liễu Yến. Trần Hải, đừng nói tôi không cho cậu cơ hội. Đây là đơn hàng 10 tỷ của tập đoàn Sơn Hải. Có thể thanh toán trước 50% tiền mặt. Tôi sẽ coi đây là quà đính hôn của cậu và Yến Yến. Chỉ cần cậu và Yến Yến tiếp tục hoàn thành hôn lễ, 5 tỷ tiền mặt này đủ để bù đắp khoảng trống tài chính của cậu. Đơn hàng 10 tỷ. Cảm ơn anh rể. Đơn hàng 10 tỷ. Thật sự là đơn hàng 10 tỷ. Tiểu Đao, vẫn là cháu có triển vọng nhất. Có đơn hàng 10 tỷ này cùng với 5 tỷ tiền ứng trước này, Liễu gia chúng ta không chỉ vững như thành đồng, mà có lẽ còn có thể một bước trở thành danh nhân Hải Đô. Tốt quá rồi. Trần Hải, không ngờ tới đúng không? Phong thủy luân chuyển. Trước đây anh coi tôi như cỏ rác, bây giờ tôi khiến anh không thể trèo cao được nữa. Chú cả, bây giờ chính là lúc ra tay tốt nhất để thâu tóm tập đoàn Trần Thị. Chỉ cần mọi người để Trần Hải và Yến Yến tiếp tục hoàn thành hôn lễ, chúng ta dùng 5 tỷ tiền này bù đắp cho cậu ta. Đợi cậu ta vượt qua khó khăn, tập đoàn Trần Thị sẽ lập tức vươn lên trở thành tập đoàn nghìn tỷ. Sau này chúng ta sẽ thăng tiến rực rỡ, cuộc sống sung túc, không phải lo lắng gì nữa. Tiểu Đao, vẫn là cháu giỏi nhất. Cháu yên tâm, chỉ cần tiền được chuyển đến, tuyệt đối sẽ không thiếu phần lợi ích của cháu đâu. Yến Yến này, sao con lại nói chuyện với Tiểu Hải như vậy? Vợ chồng với nhau, làm sao tránh khỏi mâu thuẫn? Tục ngữ có câu, đầu giường cãi nhau cuối giường làm hoa mà. Bây giờ, công ty của Trần Hải gặp khủng hoảng, càng là lúc chúng ta cùng nhau đồng lòng hợp sức. Bố, sau khi kết hôn, con có thể hưởng một nửa tài sản của cậu ta. Chỉ cần công ty của Trần Hải vượt qua khủng hoảng, chúng ta ít nhất có thể kiếm được 50 tỷ. Tiểu Hải, chỉ cần cậu xin lỗi Yên Yến một tiếng, chuyện hôm nay coi như bỏ qua. Sau này, cậu yên tâm, chúng ta vẫn là người một nhà. Khủng hoảng công ty của cậu, chúng tôi sẽ giúp cậu ra tay giải quyết. Ông bảo tôi xin lỗi cô ta sao? Bảo anh xin lỗi thì có sao chứ? Hôm nay anh đã tát tôi bao nhiêu cái rồi, trong lòng không tự biết sao? Trần Hải, tôi nói cho anh biết, muốn Liễu Thị chúng tôi giúp anh vượt qua khó khăn, anh chỉ có con đường này thôi. Trần Hải, chẳng phải anh vẫn luôn muốn thành lập một công ty vĩ đại sao? Trở thành một doanh nhân có trách nhiệm, có lương tâm sao? Anh hãy nghĩ cho kỹ. Nếu anh không đồng ý, vậy thì hàng nghìn nhân viên của tập đoàn Trần Thị đều sẽ mất việc. Lúc đó, vợ của họ, cha mẹ, con cái đều sẽ không có gì để duy trì cuộc sống, mất đi chỗ dựa. Mà tất cả những điều này đều là do anh gây ra. Đủ rồi. Ông gào lên cái gì chứ? Sao hả? Ông có thể cho anh ta 5 tỷ sao? Nếu ngay cả Trần Chủ tịch cũng không thể, vậy thì trên thế giới này sẽ không có ai làm được điều đó. Tổng phụ trách Bảo Cách Lệ của Hải Đô
Trương Lỗi, tổng phụ trách của Bảo Cách Lệ. Trương Lỗi, tổng giám đốc tập đoàn khoa học kỹ thuật Thiên Hải. Từ Linh, tổng giám đốc tập đoàn khoa học kỹ thuật Thiên Hải. Từ Linh, tổng giám đốc tập đoàn vận chuyển Hải Đô. Tiền Sâm, tổng giám đốc tập đoàn vận chuyển Hải Đô. Tiền Sâm. Xin kính chào, Trần chủ tịch của tập đoàn Sơn Hải. Bố. Bố thật sự là... Tập đoàn Sơn Hải do bố và mẹ con tự tay sáng lập. Năm con 6 tuổi. Mẹ con qua đời vì bệnh tật. Lúc lâm chung, mẹ con muốn bố giấu kín thân phận, muốn đợi con trưởng thành rồi mới nói cho con biết, chính là sợ con trở thành kẻ ăn chơi trác táng. Mẹ. Không, chuyện này không thể nào. Nếu ông thật sự là chủ tịch, vậy tại sao ông lại tận mắt nhìn công ty của con trai ông bị tôi phong tỏa? Đúng vậy, điều này hoàn toàn vô lý. Sở dĩ tôi không lập tức ngắt lời Tôn Đào, chính là để cảnh cáo Tiểu Hải một chút. Thương trường như chiến trường, phải suy tính kỹ lưỡng rồi mới hành động. Thỏ khôn có ba hang, tuyệt đối không được kiêu ngạo tự mãn. Nếu không, cho dù đã dự tính kết cục tốt đẹp đến đâu, cũng chỉ là làm áo cưới cho người khác mà thôi. Bố, con hiểu rồi. Trần Hải, hóa ra lại là người thừa kế duy nhất của tập đoàn Sơn Hải trị giá nghìn tỷ. Bố cậu ta hóa ra lại là chủ tịch của tập đoàn Sơn Hải. Yên Yên suýt chút nữa đã trở thành phu nhân của tập đoàn nghìn tỷ. Không, điều này không thể nào. Hôm nay chúng tôi đến đây vốn dĩ là định chúc mừng hỷ sự đại hôn của Trần Thiếu, nhưng không ngờ lại bị hủy bỏ. Còn cô lại dám vu khống chủ tịch Trần sỉ nhục cô, thật là nực cười. Tự mình gây nghiệp thì không thể sống được, người không có phúc thì không thể bước vào gia đình có phúc. Cô chính là trời sinh mạnh tiện. Không, không thể nào. Ông không thể là chủ tịch của tập đoàn nghìn tỷ được. Ông mặc đồ rách rưới như vậy, ông lại còn từ dưới quê lên. Tôi không tin. Vậy cô nghĩ rằng người có tài sản nghìn tỷ thì phải trông như thế nào? Giống như cô sao? Nóng lòng khoe khoang những gì mình có trước mặt người khác. Đúng là kẻ nghèo mới phất. Tiểu Hải, giao bọn họ cho con xử lý. Anh chính là tổng phụ trách của tập đoàn Sơn Hải ở Hải Đô. Bắt đầu từ bây giờ, anh không còn là người đó nữa. Hơn nữa anh lại mượn danh tập đoàn Sơn Hải ở đây làm những chuyện lừa đảo, khiến danh tiếng của tập đoàn Sơn Hải bị tổn hại. Tôi với tư cách là người thừa kế của tập đoàn Sơn Hải khởi kiện anh. Còn về cô và cả các người nữa, sẽ hợp đồng bất động sản, đập vỡ chiếc vòng ngọc, đánh cha tôi bị thương nặng. Nửa đời còn lại, các người cứ ở trong tù mà suy ngẫm cho kỹ đi. Các người cũng sẽ phải trả giá cho những hành động của mình. Đưa tất cả bọn họ đi. Đi. Tập đoàn Sơn Hải. Tôi suýt chút nữa đã gả vào tập đoàn Sơn Hải, suýt chút nữa đã trở thành người nhà hào môn. Chỉ thiếu một chút nữa thôi